Chỗ cắt thôi mình không cắt lại nữa. Đúng rồi, phải đúng rồi, em đưa lên tới trên gì đó. Chỗ cắt rồi là không cắt lại nha. Rồi chỗ này nè. Không cài. Nếu mà em nó quay qua vòng rồi thì em cứ cho nó quay đi, rồi em định lại sau thôi. Không sao hả? Hả? Không có thể ok.